Ok, về thế giới Pokémon mình khá chắc là nhiều bạn cũng đều đã biết, đặc biệt là hệ thống 18 hệ. Nhưng với sự thay đổi liên tục qua từng thế hệ thì vẫn sẽ có những cái mới mẻ để chúng ta tìm hiểu thêm. Mời mọi người cùng xem có những sự mới mẻ nào trong video lần này nha. Và đây cũng là lời mời gọi cho hơn 96,2% những bạn nào chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay nhấn nút đăng ký để tiếp tục theo dõi những chủ đề sắp tới. Và không làm mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy cùng đến với hệ đầu tiên thôi nào. Hệ cỏ bị đánh giá khá là yếu nhưng không phải là không có những Pokémon đáng sợ. Còn mạnh ở đâu hay yếu điểm nào thì chúng ta cùng xem hết video này nhé. Tính đến thế hệ 9, hiện đã có 130 loài Pokémon hệ cỏ bao gồm cả form hệ cỏ của chúng, chiếm khoảng 12,68% tổng số Pokémon. Hệ cỏ trở thành hệ phổ biến thứ 3 chỉ sau hệ thường và bay. Thế hệ 5 giới thiệu nhiều Pokémon hệ cỏ nhất trong tất cả các thế hệ, với 21 loài, trong khi thế hệ 6 lại giới thiệu ít Pokémon hệ cỏ nhất, chỉ 9 loài. Với cơ chế tiến hóa Mega có 3 Pokémon hệ cỏ có thể Mega được. Khi hóa khổng lồ Gigantamax chúng ta có 4 Pokémon không chỉ có thể đạt được trạng thái khổng lồ hóa mà còn biến đổi hình dạng hoàn toàn. Cùng sự xuất hiện của Corvulan ở thế hệ 9, mang song hệ cỏ và lửa, đánh dấu việc hệ cỏ đã bắt tay hợp tác với tất cả các hệ còn lại ít nhất một lần. Nhờ vậy mà hệ cỏ cũng trở thành hệ thứ 6 đạt được thành tích này, chỉ sau các hệ bay, nước, siêu linh, bóng tối và điện. Trong các song hệ đó, song hệ cỏ và độc là mang số lượng áp đảo nhất khi có tới tận 14 loài Pokémon. Các Pokémon hệ cỏ này thường có thiết kế dựa trên động vật, côn trùng và thực vật, nhưng cũng có khi là sự kết hợp của chúng lại với nhau. Có loài thì chỉ đơn giản là có chi tiết hoa lá trên cơ thể nhưng cũng có một số loài thì rõ ràng nhìn không khác gì trái cây hay hoa cỏ ngoài đời, chỉ khác là có gắn thêm chân vào để di chuyển. Hoặc cũng có những loài là do bị ám mà thành Pokémon. Ấy thế mà có những Pokémon mang hình dáng nhìn không khác gì cái cây mà lại mang hệ đá, hay một đóa hoa lại chẳng hề mang hệ cỏ. Dù thế nào thì Pokémon hệ cỏ cũng đều có sự gắn kết mật thiết với thiên nhiên, thậm chí còn có sức mạnh giúp cho rừng rậm phát triển tươi tốt. Tiếp theo, chúng ta sẽ nói về những Pokémon huyền thoại và huyền ảo mà ai trong chúng ta cũng muốn bắt ít nhất một con. Tuy nhiên, số lượng Pokémon huyền thoại và huyền ảo mang hệ cỏ lại khá khiêm tốn. Phải mãi đến tận thế hệ 5, chúng ta mới có một huyền thoại hệ cỏ là Virizion, thành viên của tứ thánh kiếm sĩ vùng Unova, mang song hệ cỏ và giác đấu. Thế hệ 7 thì có thêm Tapu Bulu, mang song hệ cỏ và tiên, thuộc tứ thần vệ đảo, những Pokémon bảo hộ quần đảo Alola khỏi những quái vật đến từ không gian khác. Vùng đất băng giá giao thân ra tại vùng Galar mang đến Kalizet dạng thường, mang song hệ siêu linh và cỏ. Tuy nhiên, hầu hết mọi người đều thích sử dụng dạng cưỡi ngựa của nó hơn. Và mới đây nhất, tại vùng đất Paldea, chúng ta được giới thiệu bộ tứ Pokémon tứ bảo hoại thần, trong đó có Vuchiên, mang song hệ bóng tối và cỏ. Tại miền thôn quê xa xôi Kitakami, nơi ẩn cư của tiểu quỷ Ogerpon, dù mang đơn hệ cỏ, nhưng Ogerpon sẽ có thêm một hệ phụ tùy vào chiếc mặt nạ mà nó đeo. Về Pokémon huyền ảo, không thể không nhắc tới Celebi, Pokémon du hành thời gian mang song hệ siêu linh và cỏ. Seimin, Pokémon biết ơn sở hữu hai hình dạng, dạng mặt đất mang đơn hệ cỏ và dạng bầu trời mang song hệ cỏ và bay. Và cuối cùng là Zazu, mang song hệ bóng tối và cỏ, một huyền ảo mà nếu không ai nhắc thì chắc chẳng ai nhớ là nó thuộc nhóm này cả. Thế hệ 7 còn giới thiệu khái niệm về dạng vùng miền, và hệ cỏ có đến 5 đại diện gồm Alolan Exeggutor, nhà Hisuian Electro, Hisuian Liligan và Hisuian Decidueye. Thế hệ 9 tiếp tục bổ sung thêm khái niệm tiến hóa đồng quy và Pokémon nghịch lý. Với tiến hóa đồng quy, chúng ta đón chào Toadsuo, Pokémon nấm mèo trông giống như dạng vùng miền của Tentazuo, nhưng thực chất chúng không hề có mối liên hệ tiến hóa nào. Về nhóm Pokémon nghịch lý, chúng ta có Rút Bonnet, được cho là tổ tiên cổ đại của loài Amoonguss, ngoại hình đậm chất khủng long hơn là một loài thực vật như hậu duệ của nó. Iron Lưu, Pokémon nghịch lý đến từ tương lai, hình dáng tương tự Virizion, nhưng mang phong cách cơ khí, máy móc hiện đại. Điều này cho thấy rằng trong tương lai, chúng ta có thể sẽ còn được thấy thêm nhiều thiết kế Pokémon mới dựa trên những loài cũ, có thể là dạng vùng miền, tiến hóa đồng quy, hoặc thậm chí là cả một nhóm sinh vật mới hoàn toàn. Thật lòng mà nói thì hệ cỏ không hề tốt chút nào về mặt tấn công, nếu như không muốn nói thẳng là khá yếu.
Các đòn tấn công của hệ này chỉ gây sát thương gấp đôi lên được có 3 hệ là đất, đá và nước, những hệ chuyên khắc chế hệ lửa. Thế nhưng lại bị kháng tới tận 7 hệ khác là cỏ, bọ, rồng, bay, thép, độc và lửa. Độ phủ sóng khá là hẹp này khiến hệ cỏ phải phụ thuộc thêm nhiều vào sự bổ trợ của hệ khác. Về mặt phòng thủ thì con hãi hùng hơn, đồng ý là kháng được 4 hệ là đất, điện, nước và chính nó, mà chịu tới tận 5 điểm yếu từ bọ, bay, độc, lửa và băng thì quá là mỏng manh trước những bão táp phong ba nơi chiến trường. Dù sao thì hệ cỏ cũng phần nào được cứu vãn nhờ vào song hệ cỏ và thép. Dù phải chịu sát thương cực lớn từ hệ lửa, nhưng bù lại, hệ này đã loại bỏ nhiều điểm yếu truyền thống và còn có thêm hàng loạt kháng hệ mạnh mẽ. Xem ra, trong cái rủi vẫn còn cái may vậy. Đã nói về Pokemon hệ cỏ thì không lý do gì mà chúng ta không nhắc đến những nhà huấn luyện chuyên về hệ này. Vì không phải hệ tấn công quá mạnh, nên các hội quán và thủ lĩnh phòng gym chuyên hệ cỏ thường sẽ ở những thành phố đầu tiên ở mỗi vùng. Đầu tiên ở Kanto, công chúa yêu thiên nhiên Ezika, chủ phòng gym thành phố Celadon. Cô ấy luôn mặc một bộ kimono thanh lịch và là hiện thân của vẻ đẹp truyền thống đậm nét Nhật Bản. Tới tận thế hệ 4 ở Sinnoh thì mới có thêm một hội quán hệ cỏ được điều hành bởi Gardenia, bậc thầy của những Pokemon cỏ tại thành phố Eterna. Một cô nàng lạc quan và luôn luôn vui vẻ. Qua đến Unova, ta sẽ gặp một trong bộ 3 phiền toái, Silan. Anh ta điều hành hội quán cùng với 2 người em trai tại thành phố Triton. Nếu ai xem anime chắc cũng không lạ gì anh chàng này. Hội quán câu mờ Jin ở vùng Kalot được cây cổ thụ vẫn nở hoa, Ramos điều hành. Ông cụ yêu thích cuộc sống chậm rãi và thường cưỡi trên lưng chú Gougot trung thành của ông. Tuy ở Alola hiện không có hệ thống hội quán như những vùng khác, nhưng vẫn có một chuyên gia hệ cỏ tên Maulo, một trong những captain của đảo Akala, cô nàng cực kỳ mê nấu ăn. Qua đến Gala, chúng ta đối đầu với gym leader hệ cỏ cao to đô con nhất, Milo, chàng nông dân mê đánh đấm, điều hành sân vận động tớ phiêu. Cuối cùng, mới nhất tại Pandia, nghệ sĩ của sắc xanh thiên nhiên, Zacius sẽ đón tiếp người thách đấu ở hội quán Atazon. Ông là một người nghệ sĩ đầy đam mê với nghệ thuật, lấy cảm hứng từ Pokemon cho các tác phẩm của mình. Và đó là một số thông tin cơ bản về hệ cỏ cây hoa lá này mà mình có thể trình bày. Nhìn chung thì hệ này tuy không mạnh nhưng chúng ta không thể coi thường được sự quấy rối của chúng. Pokemon hệ cỏ yêu thích nhất của bạn là gì? Hãy cho mình biết ở phần bình luận bên dưới nha. Biết đâu cũng có nhiều người cùng chung ý thích với bạn. Cũng như đừng ngại ngùng chia sẻ những hiểu biết hay chiến thuật mà bạn dùng với Pokemon hệ cỏ. Cảm ơn mọi người đã xem hết video này. Và giờ thì hẹn gặp lại mọi người lần sau. Đừng quên đăng ký kênh đó.